Trên đời này tao không bao giờ sợ con sư tử, tại vì ngày nào tao cũng ở sư tử tao quen rồi. Và một điều nữa là không bao giờ tao sợ con cá sấu, tại vì không có con cá sấu nào mà nó xấu hơn vợ tao. Không bao giờ tao sợ tao ở tù, tại vì ngày nào tao ở vợ